right, welcome to the Skyfood channel about edible insects. Today from Hanoi, a little bit south of the center of Hanoi. We're in a restaurant specialized on edible insects. Mr. Nam is the owner of the restaurant. He has several here in Hanoi, 3 I think, or at the moment 3. Huh? 3, yeah. Okay, and Nico, friend of mine, from Switzerland, and he knows Vietnamese perfectly, so he had no problem with translation. Sometimes we have invited Nico also for us. So thank that we can be here, Mr. Nam. First, how it come you open a restaurant with insects? Lý do mở hả? Yeah. Lý do mở thì cũng rất là đơn giản thôi, vì là insect là tức là cái côn trùng ấy, là một trong những cái thực phẩm rất là sạch. Và English. Yeah. So it's very safe and clean food. Okay. So that's the main reason. Và thứ hai nữa là nó rất là độc đáo vì nó không có bán sẵn ở các cái môi trường ở Hà Nội. And also because nobody really has done it before in Hanoi. So. Và chúng ta phải đi tìm rất là tương đối là khó ở cái vùng khác ngoài Hà Nội để mà and it's very difficult to find insects from outside, bring them from outside. Chính vì sự khác biệt đó nên tôi quyết định mở cái nhà hàng về có những đoàn côn trùng để khác biệt với các nhà hàng khác. Chính vì lý do đó mà tôi đã mở cái nhà hàng về côn trùng để khác biệt các cái nhà hàng khác. Yeah. So he mainly wanted to do something different. There's so many different restaurants for every other food, but not for insects. So you come from the gastronomy side or agricultural side, or what is your biographical way to the restaurant and insects? Trước đó anh làm công việc. Trước đó thì cũng không làm công việc liên quan đến ngành restaurant, không làm liên quan đến ăn uống. Yeah. Trước đó thì tôi là một người kiến trúc sư và sau đó lại là một người làm ở trong banker, trong nhân viên ngân hàng. Yeah. So he has worked in restaurant business before, but he was also a banker. So, yeah, for a couple of years. So when actually did you start? How many years ago did you start? Mô hình này bắt đầu chúng tôi quan tâm và phát triển là cách đây 6 năm. 6 years ago he started. And so how he started to develop the idea. Okay. And how was the beginning of it? Was it easy for you to start with an insect restaurant in Hanoi, or what was the problem about it? Tôi đậu mình bắt đầu là nó có vấn đề gì đặc biệt? Bắt đầu thật ra là vấn đề khó nhất trong cái việc mà có bán có đồ ăn côn trùng ấy, là đi tìm cái source, cái nguồn của nó. Cái nguồn nó rất là tìm rất là khó. Thì phải qua trực tiếp mình đi tìm, hoặc là qua rất nhiều mối quan hệ ở các vùng miền, qua nhiều người quen, qua rất nhiều người quen để mình tìm được đến cái nguồn để mà mình lấy, và mình đi thực tế mình đi đến những vùng đó, mình xem họ bán cái gì, có cái gì, bán cái gì và chế biến như thế nào, theo cái gia vị như thế nào, cách thức như thế nào, và có thể mình về mình theo cách của mình, làm sao để cái người ở thành phố này có thể ăn được những đồ theo cách chế biến đó dễ nhất. Đúng rồi. So the most difficult was in the beginning to find the resources, to find the suppliers, also to know if people here want to eat it or not. Acceptance of it. Acceptance of it, yes. So those are the most difficult parts in the beginning. But he had to go out himself and look for the suppliers and look for them himself first, and then find people who can look for it and hunt it. And this took some time. Took some time, yes. Yeah. So if you have a look at the card, so there's a pretty nice section about normal meals, so this is with insects here, but also you also present the snails. Yeah, snail. Yeah. And then of course fish also. Yeah. And the buffalo. What's that? Buffalo. Water buffalo. Yeah, waffle. Yeah. Okay. The skin. The skin. Buffalo skin. Yeah. And then of course there's a bird. Yeah, that's also Lots very of different famous birds, here in Vietnam, eating birds. So that's also
And then the insect insect. side here with locust. And there are several dishes of insects like bee larvae, also bee larvae, crickets, yes, also crickets. So these are mostly cultivated species, but here there are also some cicadas. They're only wild caught in the forest. Scorpions, they can be cultivated. And what's that? Oh, this is stink bugs here. Yep. Yeah, and fried nereide with this is kind of a hamburger made with insects, and the famous palm weevil and the bamboo worm. All these are very wide selection of interesting insects. So how did you organize the network to provide enough insects for your restaurants? Thì cũng nhận nói từ lúc anh bắt đầu là có tìm ra người giao hàng đồ đó. Mà anh tìm người giới thiệu với người thế nào? Nó là cả một điều rất phức tạp. Vì là ví dụ thì mình nghe thông tin thôi, nghe mình qua các nguồn tìm hiểu biết ở khu vực này có một cái loại côn trùng này, họ bán theo những cái mùa như thế này, và mình có người quen ở vùng đó hoặc là có người quen những người ở đó rất là dài, và ok có thể liên lạc với họ là tôi cần tìm những cái này, anh có thể ra chợ mua không, có biết ai không, và gửi mẫu về cho tôi, xem mẫu cho tôi, gửi mẫu cho tôi, và họ cũng rất là nhiệt tình. Tất nhiên là tìm được người như thế là rất là khó, nhưng mà tìm được người đấy, họ thường những người ở khu vực đó rất nhiệt tình, họ tìm cho mình rất là tốt, họ tìm cho mình, cho họ người quen mà họ sẽ gửi về cho mình, gửi cái đồ đó, gửi cái đồ về cho mình đó, và mình có được cái sản phẩm ở trong tay, mình có thể thử luôn. Và tất nhiên là cái cách thức chế biến là mình phải tìm hiểu riêng, chứ họ có thể họ cũng chỉ biết sơ thôi, biết ít thôi. Ở cái này thì chiên lên, cái này thì cho mắm vào, cái này thì cho sôi vào, thế thôi. Nhưng mà mình phải trực tiếp thử, và mình quyết định là cái này nó sẽ theo cái vị gì, như thế nào để đến với khách hàng. So it was very complicated, of course, because also the people that do collect these insects, they don't do just that. That's not their job. So, but they're kind of like farmers or rice farmers that happen to stumble upon. Oh, okay. But also he would hear from an article, a news article or something, that in this area there is that kind of insect that can be found, and so he would go there or talk to somebody that he knows in the area, or somebody he knows that knows somebody that knows somebody. So slowly he started building up a network. And how is communication working? We can communication. Chúng tôi có thể liên lạc họ bằng cách gọi điện, xin số điện thoại, gọi điện với họ, nói chuyện với họ. Đấy là cái cách thức phổ biến nhất. Còn cách thức mà tốt hơn nữa là tôi gặp trực tiếp họ. Nhưng mà tất nhiên không phải lúc nào cũng có điều kiện gặp trực tiếp họ được, bởi vì họ giúp mình cái đấy, họ không phải đấy là nghề của họ. Họ chỉ là biết họ giúp mình thế thôi. So either mostly through the phone, but also very important to meet the people first, so that they can know who they're dealing with, and then it's easier to trade and just call them up. Later on, when he knows them, he can just call them up and order. You can call themselves. We need some more of this. And or they have some, and they know that he is one of the people that will buy it. Okay. So they will give him a call. Do you need some of that? We've got a bit of these bugs, and that we found. How much would you like to buy, etc. So it's a connection from the forest, where some of the cicadas they can only pick in the forest. To the table here in Hanoi. Also, it's a long distance. How do they transport it? Bring themselves, the farmers or the collectors, they bring themselves the insects, or how is that organized? The chain for the từ cái đoạn sản phẩm từ rừng đến bán là cũng có xa, rất là xa, có nhiều loại xa, rất nhiều loại xa. Ví dụ có rất nhiều loại, cái con đường của sản phẩm bắt đầu từ thiên nhiên, từ rừng hay là từ núi đến cái bàn ăn của mình thì đi có đường rất là xa, thường rất là xa. Ít thì cũng khoảng tầm 100 km ít, còn nếu không thì có thể đến cả 1000 km. Thế vậy cách thức làm sao để mà chuyển từ rừng ra đây thì có rất nhiều bước.
cái người trực tiếp là người mình ở Việt Nam hay gọi là người dân bản địa đấy, người dân tộc ấy, người ta sẽ trực tiếp lấy cái đó, sẽ chuyển về một cái khu vực ở cái khu vực trung tâm ở khu vùng đó, và họ sẽ có người nhận những cái đó, là người của mình họ nhận những cái đó, người đó sẽ chuyển về cho mình bằng tàu hỏa, nhưng mà ít tàu hỏa thì ít thôi, bằng ô tô là nhanh nhất, ô tô là nhất. Nếu mà xa quá như là bên Lào hay Campuchia thì phải có chuyển bằng máy bay. Nếu mà máy bay thì Việt Nam cũng có chuyển máy bay, tùy theo những cái sản phẩm mình lấy, vì có những con côn trùng cái tuổi đời của nó và cái sức khỏe của nó rất là kém, mình phải đi máy bay thì nó sẽ tốt hơn cho cái việc mà về đến đây nó vẫn còn sống. Đó, thì nếu mình chuyển bằng xe ô tô thì rẻ hơn, nhưng mà lâu hơn và có thể nó sẽ chết. Đấy, chính vì thế mà tùy theo cái sản phẩm, ví dụ con đuông chẳng hạn là thường là chuyển máy bay. Đấy, như thế. Nhưng mà cũng có những trường hợp thì là như bên Kiến Kiến từ bên Lào về chẳng hạn thì chỉ cần chuyển bằng ô tô là được. Ô tô luôn. Thì chắc khoảng 10 tiếng. Không, phải khoảng 17 đến 20 tiếng. So at least, I mean, the closest he can get them sometimes, if he's lucky, is about 100 kilometers away. Up to 1,000, 2,000 kilometers from Cambodia, Laos. From all over the region. From all over the region, yes, yeah. And the transport is, what happens is that the farmer or the people that he knows that collect them, they bring it to a center where he has somebody that will pack it and then ship it either with a train a little bit where possible or car. The kind of an agent who organizes at the place of the collection. Like an agent. Mm-hmm. Yeah. So what is the top list of insects? If you have to say which one is the best insect for your restaurant, what is the best selling? Best selling, top 5. Top 5 của những cái đồ ăn mà thường mọi người thích ăn nhất ở đây về côn trùng, cũng như là trong tất cả côn trùng ở đây thì thường mọi người ăn nhất là cái trứng kiến. Trứng kiến từ các món liên quan đến trứng kiến. Về canh hay là về chả hay là về xôi trứng kiến hay là về cháo như thế, trứng kiến là đầu tiên. So eggs, ant eggs. Ant eggs is one. That's the number one. So many different kinds of dishes. Sticky rice or peas. Món ong là thứ hai. The bees probably number 2. Number 2. Okay. Đó, xong rồi đến các món dế và món châu chấu thì như nhau. And the crickets and cicadas. Probably the last, 3 and 4. 3 and 4 is cicadas. Crickets and cicadas. So and then also scorpions. The scorpions people usually try once and then it's enough. It's just for show their bravery. To show còn những món khác như nhộng tre hay là đuông dừa hay là nhộng tằm thì ít người ăn hơn. So the bamboo worm. Bamboo worm is few people know or eat. Or like to eat it. Cũng khó tìm hơn đúng không? Cái này cũng khó tìm. Also harder to find. And what is about palm weevil? Is this from cultivation or is it from the wild also? The palm weevil? Đây là nhộng tre này. Đây nhộng cây đuông là cây tre đấy. Tức là con này con của cây tre này. Còn cái này là của cây dừa. The coconut worm. Okay. So this one, the bamboo worm can't be cultivated. It must be collected from the wild. But coconut worm also you can cultivate. Okay. So this is from a cultivation or is it from the wild? Này có nuôi hay là cái đuông dừa này thì không nuôi đâu. Cái đuông dừa này nó sẽ sinh sản tự nhiên ở trong cái thân cây dừa. Nó đục ở trong thân cây dừa đó, nó sống ở trong đó. Thì nếu mà muốn bắt con này người ta phải chặt cái cây dừa đi để người ta bắt cái nó. Chính vì thế mà nó không nuôi được. Không nuôi được. Cả hai không nuôi được. Cả hai này không nuôi được. Both cannot be cultivated. Both. So you have to know which coconut has them in. Of course. And stalk palm. And the same for the. This is the bamboo. So what about the recipes? I mean, this is very special restaurant because they don't serve insects only as snacks. They serve it as complete meals, and that's something really special, I think, worldwide, because mostly on the market you see them just for snacks with a beer, you know. So how you develop the recipes of the... Tức là cái cách thức để mà mình phát triển các
cái món này của mình. Thì thật ra là về cơ bản nếu mà đối với những người bản địa, khi họ lấy được những cái đồ này thì họ chế biến rất rất đơn giản. Là họ có thể chỉ là cho vào cái chảo, đảo, cho một ít mỡ, cho một ít lá vào, cho một ít muối vào là xong. Họ có thể ăn được, họ ăn đơn giản lắm. Nhưng khi mà mang về thành phố để chế biến thành cái món ăn để nhiều người thành phố ăn thì nó phải phù hợp với cả cái cách ăn của người thành phố. Đấy, tất nhiên mình vẫn có thể áp dụng một cách đơn giản, cách thức chế biến đơn giản, nhưng bên cạnh đó mình có thể mix nhiều cách với nhau để làm phong phú, làm tốt hơn, cái có nhiều lựa chọn hơn trong cái món ăn đó. Đấy. So he says in where they catch them in the forest, they are not so complicated. They just put a little oil, maybe some salt, pepper, very simple. But here for the people in town, they maybe need a little more, so to adapt it to their needs and to adapt it to their tastes. He's trying to create more dishes, and I think also chúng người vợ em hai bà chồng tiên giả có mồn mới là có con đậm mới mình chưa thử trước làm nếu mà có ngon thì bán đúng rồi, chính xác. Tất cả mọi thứ mình phải có cái nguyên liệu để thử, nguyên liệu thử xong mình có thể nấu thử cùng với bếp trưởng ra nấu, tất cả nấu theo cái vị như thế nào. Thường tất cả món mình nhìn thấy các món chiên này đa phần là dùng nước mắm, và lá chanh rất là nhiều, lá chanh. Đấy, so, he's also trying to mix with other cultures or other dishes that already exist, or just trying to find the right thing for it. And a lot of it is with fish sauce and lemon leaves. That is very tasty. Right. Also here you see it's like a hamburger, so that's from the shape. It's familiar to the people, or to the Westerners, you know. Người ta Thái là nhìn quen. So what are the next steps? You go to Saigon and then to Bangkok, then open your restaurant hundreds around the globe, like Kentucky Fried Chicken or McDonald's. Thật ra là cái việc mở quán nó không đơn giản. Mặc dù mình cũng đã mở được 6 năm, nhưng mà nó có rất nhiều yếu tố, vì là cái gọi là cái khả năng về cái gọi là cái đặc trưng của vùng miền mình muốn. Ví dụ em cách đây khoảng 2 năm cũng đã định mở trong Đà Nẵng, nhưng vẫn quyết định không mở. Vì sao? Vì do tính chất vùng miền, cái con người trong Đà Nẵng, cái cách thức ăn uống, cái chất ăn uống cũng như là cái chất con người trong Đà Nẵng nó khác ngoài Bắc Hà Nội. Hà Nội thì ăn uống uống rượu rất là nhiều, đó, nhưng mà trong Đà Nẵng thì uống rượu ít hơn, uống bia là nhiều, và người Đà Nẵng rất thích hải sản. Đấy, và những cái này với cái tính chất của người Đà Nẵng thì đón nhận những cái này có thể là lạ, ok, nhưng mà họ sẽ không có xác định là sẽ không có được cái lượng khách tốt như là ở thành phố như Hà Nội. Người ta đi một lần thôi. Đúng rồi, có thể là thế, hoặc ok có thể là ngon, nhưng mà cái do cái chất dân, cái tính chất người dân trong đó nó không sẵn sàng đón nhận cái này một cách nồng nhiệt như là ở thành phố này. It's a bit difficult to spread it into other cities because of the customs that are different. For example, in Hanoi, it's colder, so people drink a lot more spirits, harder liquors, and whereas, for example, he was thinking about opening up in Da Nang, which is further south and is by the sea, so people like seafood and they drink a lot more beer. So they would come maybe once to try it and like it, but it wouldn't be a regular thing, which is of course what he needs for a restaurant to run properly. And also another limitation for expansion would be that a lot of these insects are from the wild, so that's a limitation of availability of insects also. So most of your business would have a fundament in the cultivation of insects. So for expansion, you probably would need more cultivated insects. So is it true? Ông hỏi còn thêm có thể là sản phẩm mình, tại vì là sản phẩm rơm nữa, thì nếu mà mở nhiều nhà hàng sẽ không đủ hàng nữa. Đấy cũng là một yếu tố. Thật ra là ngay cả với mở có nhiều nhà hàng cũng được, không vấn đề gì cả. Tại vì sao? Vì những cái món chính của mình, món mà mình number one, number two chẳng hạn, những món mà có số lượng đáp ứng được tốt nhất,
không lo về số lượng. Nhưng ví dụ những món như thế này, món đương hay là những món này bao giờ sử dụng ít hơn thì nó, hoặc là những món này, những món và theo season, theo mùa thì nó ít hơn, cũng như cách thức lấy sẽ ít hơn thì cái chính vì người ăn vẫn biết cái điều đó, và thứ nhất là người ăn biết cái điều đó, thứ hai là người ăn biết là những cái đồ này nó chỉ là cái thứ ăn cho nó ăn gọi là mang tính chất vui thôi, nó không mang tính chất gọi như là có thể ăn được nhiều như các thứ kia. Ví dụ con đó chính xác. Chính vì thế là cái vấn đề về số lượng của nó ít cũng không sao. Nhưng các món về như trứng kiến hay là về nhộng tằm hay là về nhộng ong hay cái thứ thì là món họ rất thích ăn. Họ luôn luôn phải có. Đúng rồi. Thì phải có thể nuôi được không? Thực ra là cái nhộng ong đó hiện nay nó chưa nuôi được. Chỉ có nuôi ong lấy mật thì có. Nuôi ong lấy mật rồi họ nuôi trong những cái box này, xong họ lấy mật ra, họ spin, họ lấy mật, đúng không? Nhưng ong đấy thì lại không dùng được. Không dùng được vì nó bé xíu như này, bé lắm. Nhưng mà ong là ong mật, còn những cái ong khác, đây là ong vỏ vẽ hay là ong bắp này thì ong to thì mình có thể sử dụng được. Không nuôi được. So it kind of matches the demand and offer kind of matches the things that are most popular with people are also the things that are mostly available. Like so for the bees example, and the bees and the ants. And in terms of cultivating it, the bees, he's saying the bees that you can cultivate are not the ones that they're too small, you can't eat them. And the earth bees, I'm not sure. Earth bees, stingless bees, small one. Or big one? No, bigger ones. Big ones, top bees or something. Also in there. They can't cultivate them yet. Not yet. So those are things, but they're readily available. He says it shouldn't be a problem so soon not to have enough. So you don't have a shortage of supply of insects now, or is it regularly that some of the insects are not available now? Ăn dùng thìa dĩa. Thật ra là cái insect này thì mọi người vẫn ăn dùng bằng thìa và dĩa, nhưng mà cái bữa dùng ăn bằng thìa hoặc là ăn bằng đũa. Không, thiếu không đủ không đủ đồ á. Thật ra là cũng có những trường hợp đó, ví dụ như là những cái món theo mùa như bọ xít này chỉ mùa hè mới có. Và ví dụ như là cái lượng ăn cái mùa hè này và những cái món này lại không phải là món người ta ăn nhiều, nhưng mà ví dụ mùa hè này người ta ăn nhiều lên, mình thiếu thì ok, đành phải chấp nhận điều đó, và mình có thể mời ra ăn món khác của mình đó, tại vì món đấy không phải là món chính. Món chính là món nhộng ong và món trứng kiến là món chính. It's very seasonal also. So, for example, these ones are only in summer. The stinky bugs only come in summer. So, I mean, he has to work with the customers and arrange and say, "Oh, we don't have this at the moment." And you cannot deep freeze. You also deep freezing. Làm được cái điều đó, thế nhưng mà mình có thể trữ được. Nhưng quan trọng là cái nhu cầu họ không lớn về món đó. Nhu cầu của người ăn không ăn nhiều món đó. Vì thế mình không cần phải dự trữ nhiều cái món đó. Đó. Còn nếu mà dự trữ nhiều quá mà người ăn ít thì nó sẽ giảm chất lượng. Chất lượng của so quality will go down, of course. If it's too long, vì là ít người ăn mà mình lại chứa nhiều quá thì rõ ràng. So he doesn't want to. As far as I understand, he doesn't want to waste the quality, and then he's not going to be able to sell it. Finally, he thinks that maybe a lot of people will eat it, so he's rather. So it's comparable also to fish, you know. The best is to eat it fresh, and not giống như cá thôi, cá tươi bây giờ ok, để càng lâu thì càng không ngon hơn. So thank you so much, Mr. Nam. I hope you have big success. You have big luck with your restaurants, and it was nice to meet you here in Hanoi. Nice to meet you too. Thank you. More information at the end of the video, where you can contact Mr. Nam or where you can go to Hanoi and be a guest in his restaurant. Thanks for watching. Thanks for watching. Thank you. Perfect.